Khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp lại nhau, ánh mắt họ bộc lộ cảm xúc đầy vẻ nhớ nhung khiến người ta đau lòng. Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp lại nhau không diễn ra trên một sân khấu lộng lẫy, cũng không có âm nhạc hay ánh đèn dẫn lối. Nó đến rất lặng, rất đời, như cách mà những cảm xúc sâu nhất của con người thường xuất hiện. Chỉ là hai người đứng đối diện nhau sau một quãng thời gian dài không còn ở cạnh, nhưng ánh mắt chạm vào nhau lại mang theo quá nhiều điều chưa từng nói hết. Và chính ánh mắt ấy, không một lời, không một cử chỉ dư thừa đã khiến những người chứng kiến cảm thấy đau lòng đến lặng đi. Trong khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh không hề tỏ ra bối rối. Cô vẫn đứng thẳng, dáng người nhỏ nhắn nhưng quen thuộc, gương mặt bình tĩnh như thường ngày. Nhưng nếu nhìn kỹ, sẽ thấy trong ánh mắt cô có một nhịp chậm rất khẽ, như thể thời gian vừa trượt đi một nhịp. Đó không phải ánh nhìn của người xa lạ, cũng không phải ánh nhìn của hai người đã hoàn toàn buông bỏ. Nó là ánh nhìn của người đã từng rất thân, từng gọi nhau là gia đình, từng chia sẻ những tháng ngày gần gũi nhất của đời người. Phùng Thiệu Phong cũng vậy, anh không tiến lên, cũng không lùi lại, chỉ đứng đó, ánh mắt dừng lại nơi cô lâu hơn mức cần thiết. Trong khoảnh khắc ấy, người ta có thể cảm nhận rất rõ sự kiềm chế. Đó là ánh mắt của một người đàn ông đã học cách giấu cảm xúc sau nhiều năm, nhưng khi đối diện người cũ, mọi lớp phòng bị đều trở nên mong manh. Sự nhớ nhung không tràn ra thành hành động, mà đọng lại rất sâu, rất nặng trong đôi mắt. Điều khiến khoảnh khắc ấy trở nên đau lòng không phải vì nó bi kịch, mà vì nó quá thật. Không có nước mắt rơi, không có lời than thở, nhưng chính sự im lặng ấy lại chứa đựng nhiều hơn bất kỳ lời nói nào. Đó là sự nhớ nhung không còn quyền được gọi tên, là cảm xúc vẫn còn đó, nhưng không thể bước thêm một bước nào nữa. Ánh mắt của họ không mang theo hy vọng quay lại, cũng không chất chứa oán trách. Nó giống như một sự nhận ra muộn màng rằng, có những người, dù không còn ở cạnh, vẫn mãi là một phần rất sâu trong ký ức. Có những cảm xúc, dù thời gian đã trôi qua, vẫn không thể xóa sạch chỉ bằng lý trí. Người ta nói rằng, nếu còn yêu, ánh mắt sẽ phản bội tất cả. Và trong khoảnh khắc ấy, ánh mắt của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã nói lên quá nhiều, điều mà họ không thể nói thành lời. Nó kể về những ngày từng rất hạnh phúc, những buổi tối bình yên hiếm hoi giữa lịch trình bận rộn, những lần cả hai cùng mệt mỏi nhưng vẫn cố gắng ở cạnh nhau. Nó cũng kể về những lần im lặng kéo dài, những hiểu lầm không được giải thích kịp thời, và cuối cùng là quyết định buông tay trong tỉnh táo nhưng đầy tổn thương. Triệu Lệ Dĩnh từng là người phụ nữ bước vào tình yêu với sự nghiêm túc và niềm tin rất lớn. Phùng Thiệu Phong từng là người đàn ông tin rằng mình có thể che chở và đồng hành. Khi họ gặp lại nhau, ánh mắt ấy như một lời xác nhận thầm lặng rằng cả hai đã từng cố gắng hết mình, không ai là người hoàn toàn đúng, cũng không ai là người hoàn toàn sai, chỉ là họ đã đi đến giới hạn của mình trong vai trò vợ chồng. Chính vì vậy, nỗi đau trong ánh mắt ấy không còn là nỗi đau của mất mát mà là nỗi đau của sự thấu hiểu, hiểu rằng nếu bước thêm một bước, mọi thứ có thể sụp đổ lần nữa. Hiểu rằng giữ khoảng cách lúc này chính là cách duy nhất để bảo vệ những gì còn sót lại, sự tôn trọng, ký ức đẹp và một mối liên kết không thể gọi tên. Những người chứng kiến khoảnh khắc ấy đều cảm thấy tim mình trùng xuống, không phải vì họ mong chờ một cái nắm tay hay một cái ôm, mà vì họ nhận ra sự thật rất buồn, có những mối quan hệ, dù còn yêu, vẫn không thể quay về. Và chính việc không thể quay về ấy mới là điều khiến người ta đau lòng nhất. Ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh mang theo sự điềm tĩnh của một người đã học cách sống tiếp, nhưng ẩn sau đó là một lớp cảm xúc rất mỏng, rất dễ vỡ. Đó là ánh mắt của người phụ nữ hiểu rằng quá khứ không thể thay đổi nhưng vẫn không nỡ phủ nhận. Phùng Thiệu Phong nhìn cô, ánh mắt trầm xuống như thể đang nhìn một điều gì đó vừa quen vừa xa, vừa thuộc về mình nhưng cũng đã rời khỏi mình từ lâu. Khoảnh khắc ấy trôi qua rất nhanh, họ có thể chỉ gật đầu, có thể chỉ trao nhau một câu chào xã giao, nhưng những gì ánh mắt để lại thì không biến mất dễ dàng. Nó đọng lại trong không khí, trong lòng những người chứng kiến như một vết xước rất nhẹ nhưng rất sâu. Người ta đau lòng không phải vì họ không còn bên nhau, mà vì nhìn thấy rõ ràng rằng tình cảm từng có là thật. Và khi một tình cảm thật không thể tiếp tục, nỗi buồn của nó không ồn ào, không dữ dội mà lặng lẽ và dai dẳng. Nó không làm người ta khóc ngay, mà khiến người ta suy nghĩ rất lâu sau đó. Có lẽ, điều khiến ánh mắt ấy trở nên ám ảnh chính là sự chấp nhận. Chấp nhận rằng yêu không phải lúc nào cũng đủ, chấp nhận rằng có những người chỉ có thể đi cùng ta một đoạn đường, và chấp nhận rằng nhớ nhung không nhất thiết phải dẫn đến hành động. Khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh rời khỏi tầm mắt của nhau, mỗi người mang theo một nhịp thở riêng, không ai ngoái đầu lại, nhưng cũng không ai quên được khoảnh khắc vừa rồi. Ánh mắt ấy, dù chỉ tồn tại trong vài giây ngắn ngủi, lại giống như một cuốn phim tua chậm kể lại cả một câu chuyện dài của yêu thương, mất mát và trưởng thành. Và có lẽ, chính vì không có cái kết nào rõ ràng trong khoảnh khắc ấy nên nó mới khiến người ta đau lòng đến vậy. Bởi đôi khi, điều buồn nhất không phải là chia tay, mà là khi hai người còn đủ yêu để nhớ nhưng không còn đủ duyên để quay về. Nếu khoảnh khắc ấy được kéo dài thêm một chút nữa trong ký ức của những người chứng kiến, có lẽ nỗi đau lòng sẽ còn rõ ràng hơn. Bởi sau ánh nhìn đầu tiên chạm vào nhau,
còn có những điều rất nhỏ, rất tinh tế mà chỉ những ai từng yêu sâu mới nhận ra. Là cách Triệu Lệ Dĩnh vô thức khẽ siết chặt bàn tay mình như một phản xạ quen thuộc khi cảm xúc dâng lên, là khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong hơi nghiêng đầu, như muốn nói điều gì đó, rồi lại thôi. Những cử động ấy diễn ra nhanh đến mức gần như không ai kịp nhìn thấy, nhưng chúng tồn tại rất thật, rất người. Trong giây lát ấy, dường như cả hai đều bị kéo ngược về một thời điểm rất xa. Một thời điểm khi họ không đứng cách nhau bởi khoảng trống của hiện tại mà ở rất gần đến mức có thể nghe thấy nhịp thở của nhau trong những đêm yên tĩnh. Ánh mắt họ lúc này không còn thuộc về khoảnh khắc đang diễn ra, mà trôi dạt về những ký ức cũ, những buổi sáng vội vàng, những tối muộn chờ nhau về nhà, những lần cãi vã rồi lại im lặng rất lâu, tất cả như lướt qua trong vài giây ngắn ngủi, đủ để tim người ta trùng xuống. Triệu Lệ Dĩnh là người học được cách che giấu cảm xúc rất giỏi, nhưng trước người đã từng đi qua những năm tháng sâu nhất của đời mình, sự che giấu ấy trở nên mong manh. Ánh mắt cô lúc ấy không còn là ánh mắt của một diễn viên trước ống kính, mà là ánh mắt của một người phụ nữ đã từng yêu, từng tin, từng đặt cả cuộc đời mình vào một lựa chọn. Trong ánh nhìn ấy có sự nhớ nhung, nhưng còn có cả sự mệt mỏi, rất sâu mệt mỏi vì đã hiểu rằng có những điều không thể quay lại, dù lòng vẫn còn rung động. Phùng Thiệu Phong ở phía đối diện mang một nỗi lặng lẽ rất đàn ông, anh không để cảm xúc tràn ra ngoài, nhưng ánh mắt lại phản bội tất cả. Đó là ánh mắt của người nhìn thấy rõ ràng điều mình đã đánh mất, không phải trong giận dữ mà trong sự tỉnh táo muộn màng. Có lẽ trong khoảnh khắc ấy, anh cũng hiểu rằng nếu thời gian có quay ngược lại, chưa chắc họ đã làm tốt hơn, nhưng hiểu không có nghĩa là không đau. Chính sự hiểu nhau quá rõ ấy mới khiến ánh mắt của họ trở nên nặng nề đến vậy. Họ biết đối phương đã thay đổi ra sao, đã mạnh mẽ thế nào sau những biến cố. Họ cũng biết rằng nếu bước thêm một bước, cả hai sẽ phải đối diện với rất nhiều điều cũ kỹ chưa kịp lành. Vì thế, ánh mắt dừng lại ở mức đủ lâu để thừa nhận, rồi buộc phải rời đi. Những người đứng xung quanh có thể không nghe thấy gì, nhưng lại cảm nhận được bầu không khí chợt trầm xuống. Không ai nói ra, nhưng ai cũng hiểu rằng họ vừa chứng kiến một khoảnh khắc rất hiếm. Khoảnh khắc hai người từng là tất cả của nhau, nay chỉ có thể đứng nhìn nhau từ xa. Không oán trách, không níu kéo, nhưng cũng không vô cảm. Điều khiến người ta đau lòng nhất không phải là việc họ không quay lại, mà là cách họ tôn trọng ranh giới ấy. Ánh mắt họ dường như nói rằng, tôi vẫn nhớ, nhưng tôi sẽ không bước tới. Đó là sự hy sinh thầm lặng nhất, hy sinh quyền được yếu lòng để giữ cho nhau một sự bình yên cuối cùng. Sau khoảnh khắc chạm mắt ấy, mọi thứ lại tiếp tục trôi. Họ quay về với vị trí của mình, với vai trò của mình trong hiện tại. Nhưng ánh mắt vừa rồi thì không biến mất, nó ở lại trong lòng những người chứng kiến như một lời nhắc nhở rất buồn rằng tình yêu không phải lúc nào cũng chiến thắng thời gian và hoàn cảnh. Có những mối quan hệ không kết thúc bằng cãi vã hay phản bội, mà kết thúc bằng sự im lặng và thấu hiểu. Và chính những mối quan hệ ấy mới để lại dư âm lâu nhất. Bởi khi không có ai để trách, nỗi buồn không có nơi để trút, nó chỉ có thể lắng lại, âm thầm, dai dẳng. Khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp lại nhau, vì thế không phải là một cảnh phim cao trào, mà là một cảnh phim rất đời. Không nhạc nền, không lời thoại, chỉ có ánh mắt và sự im lặng. Nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến nó trở nên ám ảnh. Bởi trong ánh mắt ấy, người ta nhìn thấy không chỉ câu chuyện của hai người, mà còn nhìn thấy chính mình, những lần nhớ nhung không thể nói, những mối tình không thể quay về, những cảm xúc phải chôn sâu để tiếp tục sống. Và có lẽ, sau tất cả, điều đau lòng nhất chính là sự trưởng thành. Trưởng thành đến mức hiểu rằng yêu không đồng nghĩa với ở lại. Trưởng thành đến mức biết rằng đôi khi, buông tay không phải vì không còn tình cảm, mà vì không muốn làm tổn thương nhau thêm nữa. Ánh mắt của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh trong khoảnh khắc ấy, vì thế không chỉ là ánh mắt của nhớ nhung, mà là ánh mắt của hai con người đã yêu rất sâu và cũng đã học được cách rời đi một cách lặng lẽ nhất.